Chào các anh chị yêu hoa lan trên toàn quốc. Video hôm nay Lanberry sẽ giới thiệu đến các anh chị một dòng lan cát có mặt hoa siêu đẹp mang tên Cát Leza Trắng Chớp Bát Cha. Trên cánh hoa có những đường vẽ màu tím đỏ rất ấn tượng. Dưới lớp tím này xuất hiện những màu vàng nhẹ tạo ra một sự phối màu đầy thú vị. Lưỡi hoa của cát trắng chớp Bát Cha cũng kế thừa sự pha trộn màu sắc này. Form hoa to, kích thước lớn đến 12 cm. Không chỉ về vẻ đẹp mà cát trắng chớp Bát Cha còn thu hút bởi hương thơm mạnh mẽ. Mỗi bông hoa tỏa ra một mùi hương thơm quyến rũ. Hoa của cát trắng chớp Bát Cha chơi hoa bền 3 đến 4 tuần, hoa ra liên tục, cây khỏe, cứng cáp, đẻ nhiều, chịu nắng chịu nhiệt tốt, dễ chăm sóc, phù hợp với anh chị mới chơi lan hay đang tập chơi lan. Cát trắng chớp Bát Cha, đây là một dòng lan cát một lá, bông đại, hoa to và rất là thơm ngay các chị ạ. Một chậu nhiều thân, cây cứng cáp, khỏe mạnh và đẻ con rất là nhiều ngay các chị nhá. Cây của chúng ta thì đẹp và xinh xắn như thế này, lá rất là yêu thương luôn ạ, mặt hoa thì cực kỳ tuyệt vời nha. Anh chị muốn sưu tầm dòng lan cát trắng chớp Bát Cha thì hãy comment cho nhà vườn của chúng em để được sở hữu một chậu lan đẹp này các anh chị nhé.